Hương Thơ và chương trình Câu chuyện y khoa xin được trở lại với phần 2 và quý vị đang theo dõi phần nói chuyện của Hương Thơ với bác sĩ Xing, là chuyên khoa thần kinh đang làm việc chung với nhóm của bác sĩ Daniel Chuyen văn phòng nằm trên khuôn viên của bệnh viện Orange Coast. Và thưa quý vị, đề tài ngày hôm nay đang nói một đề tài rất là phổ biến, có lẽ ai trong chúng ta đều phải trải qua một lần trong đời, đó là vấn đề nhức đầu, headache. Bây giờ câu hỏi của chúng ta kế tiếp sẽ có những lựa chọn nào để chữa trị với bệnh nhân bị headache? Hello, Dr. Francine, back to our talk again. My next question is, what's the treatment option available for the patient with headache? So the first set of things we have patients try and do are lifestyle changes. That's the easiest way to try and help people with headaches. One of the lifestyle changes that's important is sleeping. Trying to get our 8 hours of sleep at night is decently important. Better sleep at night helps the headaches during the day. The other things, especially here in our community, is if we drink caffeine or tea or coffee. These are the coffee, the tea, the Starbucks. These are all some things that have caffeine in them. The Vietnamese coffee. The Vietnamese coffee. And we have to note down everything happens, so it's easy for the doctor to evaluate the condition, right? And, it helps to keep a journal or a diary. This way, when you have a headache, write some of the symptoms down. This way, when you go and talk to the doctor, it's a more meaningful conversation. Sometimes we, in our everyday lives, we're very busy people. If we have a headache here, a headache there, we may not necessarily remember all the circumstances that happen around the headache. Vâng, thank you, doctor. Hương Thơ hỏi bác sĩ là những cái cách điều trị như thế nào để cho chúng ta bị đau đầu, thì bác sĩ trả lời là cách điều trị đầu tiên là chúng ta phải thay đổi lối sống, ngủ cho đủ 8 tiếng, vì bác sĩ nói là thiếu ngủ sẽ làm đau đầu trầm trọng hơn. Và bác sĩ nói là chúng ta nên ngừng uống nhiều caffeine hay đồ uống có đường. Nhiều người thích uống trà, cà phê có chứa caffeine, nhất là cà phê Việt Nam của chúng ta rất là đậm đặc. Và những thứ nước mà chứa caffeine sẽ làm cơn đau đầu chúng ta nó nặng hơn. Và khi mà cuối cùng là bác sĩ cũng khuyên là chúng ta nên ghi nhật ký, là ghi journal đó, viết note những cái gì xảy ra chúng ta, như đau mấy giờ ăn cái gì vô thì nó đau, hay uống cái gì caffeine đau, rồi đau khoảng từ số 1 đến số 10, đau như thế nào, để trao đổi tốt hơn với bác sĩ, để các bác sĩ biết cái triệu chứng của quý vị và chữa trị sẽ hiệu quả hơn. How do you go about evaluating a patient who come to you with headache? Yeah, by the time they come and see me as the neurologist, patients may have tried already a variety of different things to try and help themselves with their headache. Sometimes they may have tried some medicines over the counter, like Tylenol or ibuprofen. Sometimes they may have gone to see their primary care doctors, who may have given them some medicines to try. These things are all helpful things to try and help with the headache things. I do want to make some comments about the sort of over-the-counter medicines that are available, that are out there. When we take things like Tylenol or take things ibuprofen, especially if we were to take it on a consistent or a daily basis, these are some things that actually make the headaches worse in the long term. Patients at first may get some relief from these, but these things over time may lead to what's called a medication overuse headache. Making sure that we pay attention to how much of the over-the-counter medicines that we use is helpful to make sure that the headaches don't get worse. Thank you, doctor. Thưa, câu hỏi kế tiếp là bác sĩ làm thế nào để đánh giá một bệnh nhân đau đầu khi mà họ đến với bác sĩ? Thì bác sĩ nói rằng vào thời điểm mà bệnh nhân gặp bác sĩ thần kinh như là bác sĩ Xing, thì bệnh nhân có thể đã thử nhiều phương pháp điều trị khác nhau với cái mức độ thành công khác nhau. Một số bệnh nhân có thể đáp ứng tốt với thuốc giảm đau không kê toa như là Tylenol, ibuprofen. Tuy nhiên, thì bác sĩ nói một cái điều này rất là quan trọng là các quý vị bệnh nhân cần lưu ý rằng nếu chúng ta lạm dụng các loại thuốc này có thể dẫn đến tình trạng tồi tệ hơn như đau đầu mãn tính. Ví dụ như là quý vị thấy đau đầu và những thấy đau nhỏ, có những cơn đau tới rồi đi, sau đó có thể bắt đầu uống Tylenol, một loại thuốc không cần toa bác sĩ, nhưng mà khi bệnh nhân quý vị tiếp tục dùng Tylenol hàng ngày thì chất lượng cơn đau đầu sẽ thay đổi.
rồi cơn đau đầu sẽ bắt đầu âm ỉ hơn thay vì đến rồi đi, nhưng mà cảm thấy sẽ đau mỗi ngày, đau mãn tính đó thưa quý vị. Và bác sĩ Xing gọi đây là lạm dụng thuốc giảm đau. Vì công việc đầu tiên bác sĩ sẽ cố gắng sửa chữa một số thói quen xấu mà bệnh nhân đã hình thành. Nếu bệnh nhân không sửa những thói quen xấu đó thì bác sĩ sẽ có dùng thuốc bao nhiêu phương pháp điều trị khác thì cơn đau đầu của quý vị cũng sẽ không thuyên giảm. So, what medication or treatment are available to help treating migraines, doctor? So they're broadly divided into two different categories. One category is called abortive therapies. These are medications that we take on an as-needed basis when patients get a strong migraine. These may be medicines that we place under our tongue that dissolves, that acts quickly. You may not necessarily have to swallow these medicines for them to act. Then there are other medicines. We call them preventative medicines. These are medicines that we take every day to try and stop the migraines from coming on in the first place. This would be a medication that you would have to take every day to help try and reduce the number of headache days that you may experience. Thank you, Dr. Xing. Thưa câu hỏi kế tiếp, có những loại thuốc hay cách điều trị nào để giúp điều trị chứng đau nửa đầu migraine đó thưa quý vị? Thì bác sĩ trả lời là có rất nhiều loại thuốc điều trị hiện nay để giúp chữa chứng đau migraine, chứng đau nửa đầu, và được chia thành hai loại. Cái loại đầu tiên gọi là liệu pháp abortive therapy. Hương Thơ không biết dịch sao, nhưng đây một cái liệu pháp tên là abortive therapy. Đây là có những loại thuốc quý vị dùng để khi bị đau đầu để giúp tạm thời. Loại thứ hai là liệu pháp phòng ngừa preventive therapy. Đây những loại thuốc mà quý vị có thể dùng hàng ngày để cố gắng làm giảm cái cơn đau hay cường độ đau, để giúp cho mình kiểm soát cơn đau ở mức độ vừa phải. Một trong số thuốc này là có thể thuốc viên để uống, hay là có những loại thuốc có thể để ở dưới lưỡi quý vị để giúp nó tan đi á, rồi giúp giảm đau rất là nhanh chóng. Và cuối cùng có những loại thuốc dạng lỏng để quý vị so they can is there a kind that they can injection? Do you inject like diabetes medication? Yeah, it's very similar to the diabetes pens, but instead of using it for diabetes, it's a different medicine that we can inject either in the belly or in our thigh to give us some longer lasting relief. These are some of the more advanced options that we have available, and certainly we try and start off with the lifestyle changes, try the medicines things next, and if these things don't work, the very last thing that we have to offer is Botox, where we give injections in our head, and the Botox is quite powerful. It gives patients a lot of relief. Vâng, nếu mà uống thuốc thay đổi cái lối sống mà không có thay đổi được cái cơn đau đầu của chúng ta, thì cuối cùng bác sĩ nói là có những loại thuốc dạng lỏng để chích vào bụng, như là cái bút chích tiểu đường của chúng ta, hoặc và chích Botox vào đầu vài tháng một lần, và nó sẽ giảm rất là hiệu quả. Very effective, right, doctor? It's quite helpful, especially in patients who have more than 14 headache days in a month. This is something that we consider. This is one of the last lines of therapy that we can offer. Vâng, cái liệu pháp cuối cùng mà chích Botox đó, thưa quý vị, là bác sĩ nói là cho những người mà bị đau đầu như là 14 lần trong một tháng, gọi là nửa tháng, đau đầu trong nửa tháng, thì có thể dùng đến phương pháp gọi là advanced, rất là tối tân hiện đại như Botox. There are the medical condition that can make headache worsen, doctor? Yeah, that's a really good question. A headache doesn't necessarily exist as a standalone symptom or diagnosis. Sometimes there are surrounding issues that need to be corrected. For example, if patients were to have issues with anxiety or depression, these may be some psychiatric issues that come along with a headache. Other issues include problems sleeping, like in the setting of sleep apnea, where patients at night, they snore, they don't breathe as well, they stop breathing at night. They may need a little machine, a CPAP machine, to help them breathe at night. These are some of the conditions that can be associated with a headache, that it's helpful to treat these other conditions as well to help improve the headache. Yeah. Thưa quý vị, Hương Thơ có hỏi có những bệnh lý nào khác có thể làm đau đầu nặng hơn không?
thì bác sĩ trả lời là bệnh nhân bị đau đầu cũng có thể đến từ các bệnh lý về tâm thần, như là quý vị bị trầm cảm depression, bị anxiety, bị lo lắng, tâm trạng có cảm giác bị tức giận hoặc không yên bình được đó quý vị, nó dẫn đến cái sự đau đầu, nhức đầu. Và có những cái điều kiện tiềm ẩn khác có thể làm cơn đau đầu trở nên tồi tệ hơn, là vấn đề quý vị không có cái chất lượng giấc ngủ kém, bị tình trạng là ngưng thở khi ngủ nên bị thiếu ngủ đó quý vị, rồi thiếu oxy dẫn đến trong não làm cho quý vị ngủ không có được sâu, được tốt, sau đó làm những cơn đau đầu tồi tệ hơn. Thì đó là những cái tình trạng thì họ phải tìm những cái cause, cái nguyên nhân chính, chữa cái đó, cái gốc trước, rồi mới nó sẽ liên quan đến vấn đề đau đầu, nó sẽ giúp đỡ. So what other symptoms do patients complain to you along with headache, doctor? Sometimes patients can have a difficulty explaining what exactly they're feeling, and they just call it headache. Sometimes people may experience spinning or vertigo sensations. Sometimes people may feel lightheaded, like they're about to faint. Sometimes people explain cognitive dysfunctions, difficulties thinking, difficulties concentrating, and they end up calling this a headache. It's decently important to try to clearly explain to the doctor the feelings that you have. It's hard for me to know exactly what a patient is feeling. I'm not inside your brain with you. That's why it's so important to try and use your words to try and describe the feelings on the inside, so that we have a better idea for how to help you. Vâng, câu hỏi kế tiếp Hương Thơ là làm sao có những triệu chứng nào khác mà bệnh nhân than phiền cùng với cơn đau đầu. Thì bác sĩ nói rất là khó khăn khi mà bệnh nhân mô tả rõ ràng các triệu chứng của họ. Họ chỉ biết rằng điều gì đó không có ổn trong đầu của họ và cảm thấy không bình thường. Và khi mà một bệnh nhân mà than phiền, phàn nàn cơn đau đầu của họ, họ không thực sự nghĩa là bị đau vào vệ thể xác. Ngoài đau đầu, bệnh nhân có thể bị hoa mắt, chóng mặt, như cảm giác quay cuồng, bị vertigo, hoặc họ có thể cảm thấy lâng lâng hoặc cảm giác như sắp ngất đi, mà họ có thể mô tả là họ không thấy suy nghĩ rõ ràng. Thì bác sĩ nói là tùy thuộc vào cách mà bệnh nhân mô tả triệu chứng của họ thì bác sĩ có thể tìm cách chữa trị. Và điều này rất là quan trọng là quý vị phải mô tả một cách rõ ràng về những cái triệu chứng quý vị, hay là ghi vào nhật ký triệu chứng để đưa cho bác sĩ xem. My last question, why you are so passionate about headache? Yeah. Headache treatment is something that I see very commonly. Patients with headache, sometimes it's hard for them to express exactly what they're feeling. In some instances, there's some social stigma that's attached to it. Headaches are also considered invisible things. It's not as if a patient can show me their headache. I think the old adage goes, if a tree falls in the forest, does it really make a sound? Trying to work with a headache patient to try and get them to describe their feelings, to try and get them to describe what they're feeling on the inside. This takes some degree of patience. It takes a degree of trust. These are some barriers that other patients with other symptoms may not necessarily be facing, that are unique to headache patients. Vâng, câu hỏi cuối cùng của Hương Thơ là Hương Thơ thấy bác sĩ rất là say mê nghiên cứu về cái chứng đau đầu để giúp cho bệnh nhân. Thì bác sĩ trả lời nhức đầu và các rối loạn liên quan khác rất là thú vị với bác sĩ và là hiện tượng vô hình. Tại vì nếu mà yêu cầu cho bác sĩ xem cơn đau đầu thì bệnh nhân sẽ không thể làm như vậy được. Và bác sĩ có so sánh một cái gọi là ẩn dụ là nếu một cái cây đổ trong cái rừng thì nó có tạo ra âm thanh không. Ngoài ra bệnh nhân có thể bị xã hội kỳ thị nếu mà họ nhìn thấy một bệnh nhân bị đau đầu, họ có nghĩ rằng người này bị làm sao vậy, anh có điên không, tại sao anh ta lại hành động cách này. Nhưng mà đối với bác sĩ Xin thì để giúp đỡ những bệnh nhân này thì cần phải nói chuyện nhau rõ ràng và phải có sự tin cậy thật là vững chắc để bác sĩ có thể xem xét sự than phiền của họ một cách nghiêm túc. Và bệnh nhân cần phải giải thích một lần nữa, phải giải thích rõ ràng với bác sĩ những gì bệnh nhân cảm thấy ở bên trong. Có những người không thể cảm nhận được những gì họ thấy và bác sĩ cần bệnh nhân phải kiên nhẫn và dành thời gian để mô tả chi tiết các triệu chứng của họ để giúp cho bác sĩ biết cách giúp cho bệnh nhân.
bác sĩ nói nhiều khi khám bệnh với một lần đi khám với bác sĩ sẽ giống như một buổi trị liệu hơn, và khác với những cái việc mà đi khám sức khỏe định kỳ với bác sĩ gia đình của chúng ta. Thank you so much. We ran out of time, but this is a very good topic, a very important topic for our audience to listen. Hope to see you again for the next important topic, the other topic. Thank you so much, Tanya. Vâng, cảm ơn sự theo dõi quý vị, và xin quý vị ghi lại số điện thoại của bác sĩ Francine là số 714 378 5062 để làm hẹn nếu quý vị đang bị nhức đầu. Chương trình Câu chuyện Y khoa xin gặp lại lần sau. Xin kính chào.